thanh. Sáng sớm có tiếng phát thanh. Ở đây là sáng nghe đài phát thanh. Đây là đài phát thanh thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. Dạ, xin chào quý vị khán giả. Xin chào bà con cô bác. Rồi hôm nay hai thầy trò lại hội ngộ tại miền Trung. Dạ. Mới hội ngộ sáng nay. Qua Khương Dừa là qua mấy giờ mới ra? Hôm qua em đóng phim xong là 4 giờ mấy mới thả em ra sân bay, cái là 8 giờ. Em bay xuống tới Huế là 9 giờ, xong rồi về tới đây là 11 giờ. Gặp anh Sơn rớt dưới đất. Ồ. Anh Sơn ngủ mê quá rớt. Dám rớt. Ai? Anh Sơn mở cửa vô. Ngủ ở trần. Giật mình dậy. Rồi nhìn em cái xuống nằm ngủ luôn. Rồi. Sơn xém rớt dưới đất hả? Ghê vậy. Nè có cái tô nào qua ăn cho ăn trước kìa để sang ăn trước cho ăn đi. Đợi xíu đi. Bưng tô có sang đi. Từ ai trong đó ăn đi, ăn đi xong rồi bà con cô bác ăn phở nha, ăn phở buổi sáng. Bây giờ là 6 giờ rồi, mấy anh em dậy hồi từ 5 giờ sáng. Dạ. Vậy dạ. Từ 4 giờ nhưng mà làm thủ tục rồi trả phòng này kia là 5 giờ. Nãy giờ di chuyển là giờ tới đây kìm được quán ăn là 6 giờ. Con phở. Nghe cái mùi ngon à. Ngon á. Đừng có coi thường mấy cái quán mà ở mình quê, ở những nơi xa xa nha. Đây lắm á. Nhưng mà sáng mà đi Quảng Trị mà kiếm được cái quán ăn là cũng nan giải lắm luôn á. 6 giờ sáng là chưa thì như thấy không, chưa có quán nào mở luôn. Hôm nay tính anh ăn cháo giặt giường ở đằng kia mà cháo giặt giường chưa mở cửa luôn. Anh ăn rồi hả? Ừ. Ăn cháo vặt giường chưa? Dạ chưa. Trời ơi. Ngon lắm. Ăn cháo giặt giường như cái đầu cá. Xuất sắc luôn. Ở đây là đi lên mấy bước, từ cháo bao giờ lên mấy bước là có quán phở Tứ Hải. Tứ Hải Gia huynh đệ. Đặc biệt thơm ngon. Nào lại đây đi. Nè, cái hũ này mới bá đạo này. Đúng kiểu là ở nhà mình ăn mấy quán ở nhà quê này không, mọi người để cái tách, để cái ly uống trà. Dễ thương lắm. Còn miếng giá rồi. Hai anh em là nhiều khi một năm trời là không gặp mặt nhau luôn. Nếu mà nói bình thường á là không gặp mặt nhau, nhưng mà từ cái lúc mà lũ lụt bão lũ rồi xảy ra miền Trung là trong một tháng trong vòng 2 tuần gặp nhau như cơm bữa luôn. Mới cách đây 1 tuần là bà con thấy hai anh em tụi tôi là đi Quảng Trị, đi Bình Trị Thiên, hôm nay lại quay trở lại Quảng Trị và Quảng Bình. Một số khán giả cũng kêu comment với Khương Dừa là nên đi tranh thủ ra giúp cho Quảng Ngãi nè, rồi Quảng Nam nè. Nhưng mà đúng rồi. Nhiều lắm. Nhưng mà cũng nói thật là cũng trong cái điều kiện hạn hẹp của hai anh em mình thôi này. Hôm trước đi ra Quảng Bình với Quảng Trị mình cũng đã hứa bà con đúng không? Dạ, mình cũng sắp xếp mình liên hệ chính quyền. Chính quyền là hứa. Cũng hứa sẽ quay trở lại. Dạ. Và cũng một lần nữa cũng nói thật, cũng xin thưa với bà con cô bác là mỗi người sẽ có cách làm thiện nguyện riêng, và anh em tụi mình cũng vậy. Dạ. Thật ra trong lúc mà đang xảy ra bão lũ thì cái việc mà cứu nạn cứu đói là rất là quan trọng, nhưng mà mình thì vì cái số tiền của mình với Khương Dừa hai anh em gom cũng tương đối thôi, lại thời gian của hai anh em mình nó cũng có hạn thôi, thành ra là hướng đến cái việc giúp đỡ để tái thiết sau lũ, đó là cái hướng mà hai anh em làm. Bởi vì bà con nói em á, nhiều khi một công bằng một của 10 công. Của 1 đồng công 1 nén. Ý là bà con á, gửi tiền nhưng mà bà con đi không được á, tôi vừa với Clement đi thật sự cũng gắng tranh thủ lắm. Dạ, coi như tháng này hai anh em mình đi cũng có hết cũng 10 bữa gì rồi.
Dạ, tại con ăn chuyện làm của công ty nữa. Cuối năm nữa. Dạ, còn mấy đứa em nữa, út rồi nữa đi làm đi cũng phải lo ở nhà. Chương trình lo tô. Chứ con vừa với anh Tulaman mà không có vướng bận gì công ty đó, hai anh em nằm dụng luôn giúp bà con. Càng khổ lắm. Làm mình làm phải lo kinh tế chứ, phải lo đi kiếm kinh tế cũng phải ổn định rồi mới đi giúp được người. Cứu đói bà con nhà mấy đứa em nó đói khổ. Vợ con rồi nữa. Thì chương trình hôm nay là ngày ngày 3 tháng 11 đó, thứ 3 tháng 11. Thật ra là tuần này quá nhiều việc luôn. Dạ. Nên tuần này là anh xác định là anh đi nguyên tuần rồi đó. Bữa anh đi về em cũng không nghĩ đâu, chân em bị đau lại, hôm kia ở đau lại, hôm qua anh đi khám không sao, nó đi nhiều không bác sĩ sưng hả? Nó không sưng mà đi kiểu đi nhiều nó tái lại. Bác sĩ kêu Nguyễn ơi, giờ em nói giờ bác sĩ em giờ em giữ 3,5 tỷ đi cứu đồng bào miền Trung, em nhận nghĩ được không? Bác sĩ ơi đi vậy mà chữa sao. Mà nói thật luôn á. Nói chung là cầm tiền của Mạnh Thường Quân, đang giữ tiền của Mạnh Thường Quân là áp lực thật sự luôn. Cho nên nhiều khi thấy thương cô Thủy Tiên. Trời ơi, mình đây giờ bữa giờ là đi rồi xong rồi mình bên phía mình là mình ngưng nhận. Cho nên là từ hiện tại giờ là mình bên nhánh của Coleman là chỉ còn có khoảng bên anh còn khoảng 1,8 tỷ á. Dạ. Còn bên em thì vẫn nhận ra tiếp tục đúng không? Em là con của bác họ coi cái tài khoản á. Họ cứ gửi vẫn gửi đúng không? Họ vẫn gửi mà có nhiều nữa. Bà con vẫn gửi. Hiện tại thì em còn khoảng 3,5 tỷ tiền mặt. Bên đây còn 3,5 tỷ, bên Coleman còn khoảng 1,8 tỷ. Thật ra bên mình là còn khoảng 1,9 tỷ đó. Nhưng mà hôm nay anh đi mua một số đồ cho đồ đạc nè, máy sưởi nè, máy oxy nè cho trạm xá ở Quảng Trị. Thì thật ra cũng có nhiều ý kiến các bạn nói thì cái chuyện của trường học hay là chuyện của y tế là để cho nhà nước lo. Thì cái đó là đương nhiên rồi, làm sao mình lo được hết, nhưng mà ít ra bây giờ những nơi đó họ đang rất là cần những cái thiết bị để giúp đỡ bà con. Nhiều mình nói trạm y tế giờ không có, hôm bữa là có nghe mình đó mình giúp cái máy phát điện bên này vui quá. Rồi. Dĩ nhiên thì nhà nước họ sẽ lo, nhưng mà họ không thể lo nhanh và lo hết cùng một lúc được. Bây giờ mình có ít tiền cái mình giúp trước chỗ đó. Cái là thủ tục lâu lắm. Dạ. Thủ tục mà để giải ngân không các cơ quan cho nhà nước thì khó lắm. Sợ tới đó rồi mấy đứa nó không có chỗ học hành, rồi nhiều khi bệnh hoạn rồi không có thiết bị máy móc nữa, rồi lại đủ thứ chuyện nữa. Nói chung là sức khỏe với học hành nó vẫn quan trọng hả bà con bác? Anh nghĩ là cái việc mà thiện nguyện á, với đồng bào lũ lụt miền Trung mà năm nào cũng có, và cũng sẽ rất nhiều người đi làm. Cho nên anh nghĩ sang năm mình có cái ý định là mình sẽ làm một cái quỹ mà chỉ để khuyến học đó. Tại vì những đồng bào vùng sâu vùng xa miền núi thương lắm đó. Mà các em nó muốn đổi đời, nó muốn thoát nghèo á, thì chỉ có cách là phải học. Tại vì một người mà học hành mà nên đến nơi đến chốn thì sẽ giúp được cả rất nhiều người. Giống như bản thân em vậy nè, hồi nhỏ cũng học quê cũng đâu có điều kiện đâu, cũng gắng cũng nhờ Mạnh Thường Quân rồi người ta hỗ trợ á, mình có tiền mình học cuốn tập cuốn sách gì đó, ráng học lên thì mình học lên, mình đi làm mình cũng có điều kiện mình giúp lại. Nếu mà có nhiều người mà đi làm mà được giống như em thì cũng giúp lại bà con rất nhiều hơn. Bởi vậy em bây giờ mình thấy mấy nhà quê mà không có tài sản, mà không có đất đai, không có nghề nghiệp gì đó thì chỉ có việc học. Vừa nghĩ cái việc học thì mới có cơ may mà thay đổi được cuộc đời. Nói chung mà hồi nhỏ thì lúc mà mẹ mình kêu cái ép mình đi học mà quýnh, hồi quýnh hoài luôn á. Chứ không học à? Nghỉ học à? Không, tức là không dám học á, bắt đầu lo chơi thôi đó. Lơ rồi xong rồi bạn bè là bị quất liền. Mà mình cũng không hiểu tại sao mà làm gì bắt học hoài. Tới giờ tới cái tuổi này mới hiểu. Ngoài 50 rồi mới hiểu vì sao phải học.
còn phải học hoài. Hôm nay thì con Dừa với anh Clement đi cũng gọn. Hai anh em với lại có mấy bạn theo hỗ trợ quà cáp mà. Với lại quay phim chụp hình đồ để gửi hình ảnh về cho bà con có xem. Chứ hai anh em con Dừa sẽ chia ra 2 team để đi. Dạ. Để tranh thủ đi phát nhiều với nhanh. Còn các hoàn cảnh thì đoàn cũng đã liên hệ bên địa phương, họ đã cung cấp cho mình danh sách những hộ nghèo mà nhà bị sập nặng á, họ gửi hình ảnh cho mình luôn, rồi tùy theo mình vô đó mình coi họ đã giúp được gì rồi, họ được giúp được nhiêu rồi tùy theo mình để mình gửi thêm đó. Chứ họ không có nói là phải cho nhiêu hoặc là phải hộ này phải cho nói chung là họ ở gần á, họ nắm rõ tình hình, họ cung cấp giúp mình. Và mà tụi mình cũng vậy thôi, mình với Cương Dừa cũng nói mình mặc dù là cầm một cái số tiền cũng không phải là quá lớn giống như những cái bạn khác, như bạn Thủy Tiên hay một số anh em khác, nhưng mà anh em mình thì cũng nói là cũng phải đứng đúng nơi đúng chỗ đó. Thì đương nhiên nói chính xác thì không thể nào chính xác 100% được. Dạ. Nó cũng có lâu nó cũng có những cái nó chưa chuẩn xác, nhưng mà thật sự cũng khó lắm mà con. Đi ngay cái thời điểm đó là mình chỉ thấy là khổ quá. Bởi vậy nó bối rối mà. Khổ quá thì thôi cứ do thôi, nhưng mà đợt này thì có thời gian hơn thì phải có thời gian, mà bây giờ mọi chuyện nó sau bão lũ rồi. Ổn định rồi thì sẽ chọn coi cái nhà nào mà thật sự nát hay là không còn nhà cửa thì hai anh em mình sẽ giúp. Với lại quý bà con cô bác cũng thông cảm. Nói chung là bão lũ thì ai cũng chịu ảnh hưởng hết. Nhưng mà hiện tại thì tiền mình không có nhiêu á, nên mình ưu tiên giúp cho những hộ mà bị mất nhà, sập nhà nặng á. Chứ thể nhiều khi tới một hôm đó sợ gửi người này mà không gửi người kia, rồi bà con đó cũng buồn. Rồi. Chương trình hôm nay là sẽ đi ở hai xã, mà hai cái xã mà ở Đắk Rông thì chắc là bà con cô bác biết rồi, là ở Đắk Rông là huyện Đắk Rông là cái huyện có thể nói là nghèo nhất ở tỉnh Quảng Trị, vùng sâu vùng xa, đặc biệt là các đồng bào ở các cái vùng miền núi. Thì hôm trước mình đi mình mới tới Ba Lòng thôi là mình đã thấy đúng nghĩa là thấy rất là xót xa đó. Nhưng mà hôm nay thì mình đi xa hơn nữa đó, từ Ba Lòng mà đi vào tới hai cái xã sắp tới này nó còn xa hơn nữa, đó là xã A Vào và A Ngo, nghe nó còn khổ lắm nữa đó. Thì hôm nay anh em mình ráng cố gắng mình đi đi hết hai cái xã, đi được khoảng 20 hộ ở xã A Vào và A Ngo, thì sau đó là mình sẽ quay trở về, ghé vào Ba Lòng, ghé vào thăm giúp cho cái trường tiểu học cơ sở và trung học cơ sở Ba Lòng như lời đã hứa, rồi giúp ghé thăm cái trạm y tế của xã Ba Lòng luôn. Có nghĩa là hôm nay anh em mình sẽ đi 3 xã đó. Rồi sau đó là quay trở về Quảng Trị, nghỉ một đêm, sáng mai là dành cả một ngày mai để đi Quảng Bình, ở Lệ Thủy ha, đúng không? Hầu hết là tập trung ở Lệ Thủy, một số rất là xã ở Lệ Thủy, thôn Lệ Thủy rất nhiều. Xuân Thủy lại An Thủy à. Xuân Thủy đó, sẽ đi Quảng Bình. Ở Quảng Bình có ngày rưỡi, ở tới trưa ngày 1, trưa chiều ngày 1 thì đoàn mình sẽ trở về thành phố. Đó có nghĩa là nguyên tuần này là coi như là tuần này là anh ở nhà luôn rồi đó. Là anh không có ở nhà. Nếu mà anh em mình gặp đúng hoàn cảnh thì anh em mình sẽ sẽ trao tiền cho bà con cô bác hết. Còn nếu mà những chưa có gặp đúng hoàn cảnh, hoặc là những hoàn cảnh đã được giúp rồi thì ví dụ mình cũng tùy theo, chứ không phải nhất thiết là phải đẩy hết số tiền của bà con các bác gửi. Ví dụ cũng còn nhiều nơi lắm, có nhiều nơi khổ lắm. Có thể đợt này không hết, cũng tùy duyên ha. Cái này cũng phải tùy duyên rồi. Đợt này mà không còn hơn 5 tỷ mà không hết thì mình cũng xin phép, là hai anh em mình cũng xin phép Quý Mạnh Thường Quân là mình để đó, rồi đợt sau nữa mình đi tiếp. Tại vì rất nhiều bà con ở các vùng sâu vùng xa trên miền núi chưa hề được giúp đỡ. Đi xa họ không nhận được quà họ còn không nhận được nó quý vị nhỉ, chứ không chi là tiền bạc. Một số nơi thì rất đông đảo các đoàn đến, rất nhiều đoàn đến tới mức mà coi như là hơi bị dư luôn. Dạ bây giờ người ta dư rồi, đủ coi như đủ rồi. Nhưng mà còn một số ở cái xã thôn ở miền núi ở xa, vùng sâu vùng xa
Hai cái xã hôm nay mình đi là giáp biên giới luôn. Lạo anh. Ao Vào với A Ngo là giáp biên giới luôn. Dạ. Mình cũng chưa đi, đợt trước mình đang nghe Ao Vào A Ngo là thấy cái bên Lào đó. Hôm rồi là cái A Vào đó là anh cũng muốn tính đi mà không đủ thời gian nữa. Chung là nhận trọng trách của bà con cô bác rồi, cầm tiền phải tính toán rồi cho hợp lý làm. Thì mình thì Phương Dừa với anh Coleman thì không áp lực từ bà con cô bác là gửi tiền, mà áp lực từ bà con cô bác không gửi tiền, mà không mà bây giờ thật sự là không. Dạ. Cái đợt đầu tiên mình đi á thì áp lực thật sự, còn giờ là quen rồi. Dạ. Tại vì nói thật sự luôn là quý bà con cô bác mà những người ủng hộ cho các chương trình mà thiện nguyện của Cương Dừa với Coleman thì mình thấy hầu hết là bà con không phải hầu hết, 100% luôn, bà con không một ai thắc mắc, cũng không ai nói gì, mà mọi người còn động viên thôi, cố gắng đi, đừng có quan tâm tới những cái ý kiến mà nó cực đoan này kia. Thấy thì họ cũng quan tâm, cũng yêu thương tin tưởng, họ mới gửi luôn nhiều vậy chứ. Họ nói là cứ Cương Dừa với Coleman cứ tính thấy sao hợp lý cứ làm. Cũng 7 gần 8 tỷ chứ ít. 8 tỷ, mình 8 tỷ. Ít nổi đâu bà con bác rồi, một Cương Dừa với Coleman. Bữa mình đi là hết 2 tỷ mấy. Nay còn 5 tỷ mấy, tức là khoảng trên dưới 8 tỷ. Dạ. Cũng là một cái số tiền mà đủ mà coi như là cả một gia tài. Nhưng mà kỳ này là đi thì mình có cái hướng đi rõ ràng, ở đâu mình cũng có kinh nghiệm. Nói chung là đợt này thì có kinh nghiệm và cũng xác định rõ ràng mục tiêu. Chứ bây giờ nói thật mà cầm 5 tỷ bạc mà đi mà cứ tập trung bà con dân làng lại mà mình phát mỗi người một ít thì nó cũng không có giải quyết được cái gì, chỉ có tạm thời là trước mắt thôi. Cho nên anh em mình xác định đi mấy chục hộ, cố gắng đợt này đi khoảng 40-50 hộ gì đó ở Quảng Bình, ở Quảng Trị lẫn Quảng Bình, rồi giúp cho bà con tái thiết nhà cửa đó, mục đích là vậy, và giúp cái trường học với lại y tế. Bởi với mình, với anh em mình thì mình nói thật là cái sự nghiệp giáo dục và sự nghiệp y tế đó là phải dùng cái từ là sự nghiệp. Bởi vì nếu mà không có hai cái thứ đó thì xã hội không phát triển được, rồi á, xóa đói giảm nghèo không thể nào làm được, chắc chắn luôn. Bệnh tật đó, bệnh tật rồi giáo dục, cái giáo dục là vô cùng quan trọng. Và mình cũng đang nghĩ là sang năm có thể mình sẽ thành lập một cái, anh nghĩ sang năm mình làm một cái quỹ khuyến học, rồi một số mạnh thường quân, lúc đó mình sẽ cũng mạnh thường quân đóng góp, nhưng mà sẽ nhận những cái một kết hợp với một số mạnh thường quân cùng và chung tay làm cái quỹ khuyến học để đi xây trường hay lên những cái nơi vùng sâu vùng xa giúp tập vở. Rồi cái mùa này là như trường lớp rồi banh chành hết, tội nghiệp lắm. Hôm nay đi sẽ thấy anh thấy. Hôm nay cũng chỉ đến được cái trường của Ba Lòng thôi, chứ còn ngoài ra thì trong cái đợt này cũng chỉ có đến được một trường nào đó. Thôi chắc anh em mình chuẩn bị khởi hành nha. 5 giờ rưỡi đã xuất phát rồi, giờ là 6 giờ ngồi tranh thủ kiếm cái gì lót dạ rồi xong rồi hành quân. Tại vì từ Quảng Trị này lên, từ Đông Hà mà lên tới hai xã đó khoảng tiếng mấy 2 tiếng hồ. Dạ rồi, cảm ơn bà con cô bác đã luôn tin tưởng, yêu thương, ủng hộ Cương Dừa với Coleman, luôn hỏi thăm luôn bà con cô bác, luôn hỏi thăm. Ở chương trình tuần này thì cũng xin thông báo với lại quý khán giả trên kênh Coleman là từ thứ Hai, thứ Năm mình ở miền Trung, rồi thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật thì mình sẽ đi về Sa Đéc, Đồng Tháp để làm chương trình Tiếng Rao. Rồi tập thứ 13, có nghĩa là mình còn 2 tập nữa, tập 13, tập 14 rồi sẽ kết thúc Tiếng Rao 4.0 mùa 1. Dạ. Rồi xin thông báo bà con cô bác nha, đón xem và ủng hộ. Đúng quá.